Chào các bạn, hôm nay thì thế giới âm thanh.vn sẽ hướng dẫn cho các bạn setup và lên cấu hình một hệ thống âm thanh cho hội trường từ 100 đến 200 m². Thiết bị của chúng ta bao gồm bàn mixer, đầu DVD karaoke, một bộ mic không dây, một bộ vang số, một bộ phân tần crossover và 2 âm đi công suất, một cặp loa full và một loa siêu trầm. Về chức năng thì bàn mixer của chúng ta sẽ có chức năng là trộn tất cả tín hiệu và đưa xuống âm đi công suất để ra loa. Tiếp theo là bộ vang số. Vang số ở đây sẽ có chức năng là xử lý tín hiệu và tạo effect, tạo hiệu ứng cho micro và đưa tín hiệu lên mixer. Thiết bị tiếp theo là crossover, bộ phân tần dùng cho loa sub, loa siêu trầm của chúng ta, để cắt những tần số cao chỉ để lại tần số thấp dành cho loa sub. Cuối cùng là âm đi công suất, nhận tín hiệu từ mixer và bộ xử lý tín hiệu để đưa ra loa. Đến phần đầu nối thì chúng ta sẽ theo quy trình chúng ta sẽ đấu từ trên xuống. Đầu tiên chúng ta sẽ kết nối đầu karaoke vào mixer. Đây chúng ta cắm vào đường audio vào. Chúng ta cắm vào đường line in của mic 1 và mic 2 và mic 3 để ra được hai vế stereo. Tiếp theo thì chúng ta kết nối bộ thu của mic không dây lên cổng mic 1 của mixer. Tiếp theo chúng ta tiến hành kết nối mixer và bộ vang số FX2000. Đầu tiên chúng ta lấy đường aux của mixer là đường gửi tín hiệu đi từ mixer xuống vang số FX2000 và đường input. Đây chúng ta kết nối với input 1. Tiếp theo thì chúng ta sẽ lấy hai đường out từ FX2000, vang số FX2000 ra output 1 và 2. Ta đưa tín hiệu trở lại đường aux return của mixer. Đó là về phần kết nối vang số FX2000. Tiếp theo chúng ta sẽ kết nối đến bộ phân tần crossover. Chúng ta sẽ lấy hai đường input của crossover kết nối với đường main out của mixer bên left right. Chúng ta lấy hai cổng 2 trên crossover. Chúng ta đưa xuống kết nối với âm đi công suất dành cho loa full, dành cho cổng loa full. Tiếp theo thì cũng từ trên crossover chúng ta lấy đường sub out, chúng ta kết nối xuống đường input của âm đi dùng cho loa sub. Ở đây chúng ta sử dụng là sub hơi khai sub điện, là sub hơi không công suất. Chính vì thế chúng ta sẽ phải dành riêng một cục đẩy công suất dành riêng cho sub của chúng ta, và trên này chúng ta sẽ có một cục đẩy để dành cho một cặp loa full. Giờ chúng ta sẽ tiến hành đấu nối loa và âm đi. Đầu tiên là cặp loa full. Tiếp theo chúng ta đấu nốt cho loa sub.